Các bạn thân mến, đây là cái khu tham quan đập thủy điện Hòa Bình. Chỗ này là bên trước mặt đấy này, có chữ Thủy điện Hòa Bình, IVN, EVN. Đây nơi bán vé để tham quan ở chỗ này. Mọi người đang tập trung ở đây để chuẩn bị đi tham quan. Cái này là thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Cổng vào bên này. Chỗ này là chỗ bán vé. Xe đang đỗ ở đây rồi. Xe mọi người đỗ tập trung ở đây hai cái xe. Hôm nay công ty Delta tổ chức đi tham quan thủy điện Hòa Bình, sau đó thì ra Serena Resort để nghỉ. Trước hết thì là vào cái đập thủy điện này xem cái sơ đồ tham quan nhé. Sơ đồ tham quan công trình nhà máy thủy điện Hòa Bình. Đó. Đây mọi người đang chuẩn bị để cùng nhau đi vào. Chắc là đầu tiên là đi thăm các cái tổ máy. Ok, chuẩn bị. Ngọc Thăng đấy ạ. Chúng ta mua hàng xong chưa? Rồi bây giờ xin mời cả đoàn chúng ta di chuyển theo hướng dẫn. Bây giờ thì đoàn đi vào cổng. Trời rất là trong xanh. Thế cứ thế này vào thôi chứ. Bên sau này, đây, cái bờ đê đập ở trên này này, đập phía sau này. Đó. Chỗ này là các cái khu làm việc. Đây, di chuyển đến đây rồi. Ở đây cũng trồng mấy cây xanh. Hôm nọ bão ở đây không sao nhà, cây cối vẫn còn nguyên này. Đây là khu làm việc của ban vận hành đập thủy điện này. Cả đoàn lần lượt đi vào. Nhanh thôi, nhanh thôi. Hello. Ông này là người cậu này là người gì nhỉ? Người Nga. Người Nga. Cái này là khu này ngày xưa là Nga làm mà. Bảo với nó là ngày xưa là nhà mày làm đấy. Vâng, đó bạn đã mẫu đấy. Cái này bạn cũng biết là đọc lịch sử rồi, là cái này là do người Nga, người ta cũng hỗ trợ mình để thiết kế xây dựng lên. Đúng rồi. Ngày xưa nó là tài trợ chính ấy. Bên trên này là cả một dãy này. Công ty thủy điện. Bây giờ bạn bảo là anh chị đang nghỉ ngơi, đang trốn tránh. Đi một mình thì anh đi trốn con. Đi cùng là hết một mình. Ôi trong này xe này xe của họ. Nắng nhỉ. Công ty thủy điện Hòa Bình. Ở đây họ cũng có cái đài phun nước đẹp phết. Bên này là khu văn phòng làm việc, vẫn là khu văn phòng. Chỗ này lối vào đây. Mọi người đi nhanh mà nghe chứ. Đi còn nghe diễn viên nói thì mới rõ ràng được. Đi vào nhà máy thì cấm hút thuốc lá. May quá rồi. Đây là cái hầm để đi vào nhà máy này. Họ cũng quét dọn rất là sạch sẽ nhá. Đây có một anh đang quét dọn. Trong này là cái hầm đi vào. Quan đấy ạ. Xin mời đoàn ạ. Đây là lối vào đây này. Cái này đường này họ mới làm lại này, làm lại bê tông này.
chúng ta được thiết kế và xây dựng hoàn toàn ngầm trong lòng núi. Và núi mà các vị khách chúng ta đang đi ở đây có tên gọi là núi 206, tức là có độ cao mà chúng ta tính từ mặt nước biển lên tới đỉnh núi là có chiều cao 206 m. Và thủy điện Hòa Bình có 8 tổ máy được thiết kế và xây dựng hoàn toàn ngầm trong lòng núi này. Cho mắt các vị khách, đây là con đường hầm để dẫn vào trong turbine. Đường hầm này có chiều dài là 400 m và hiện giờ chúng ta đang đi ngoài cửa hầm là cao chỉnh dương 30 m so với mặt nước biển. Nhà máy điện Hòa Bình khởi công và xây dựng vào ngày 6 tháng 11 năm 1979, được khánh thành vào ngày 20 tháng 12 năm 1994. Như vậy chúng ta đã trải qua là 15 năm xây dựng công trình, và công trình được xây dựng trong tình hữu nghị hợp tác giữa hai nước Việt Nam và Liên Xô. Thời điểm xây dựng công trình với sự tham gia nỗ lực của 35.000 cán bộ công nhân viên của Việt Nam cùng với gần 1.000 chuyên gia Liên Xô sang đây hợp tác để xây dựng công trình. Như vậy toàn bộ trong lòng núi này chúng ta đã phải khoan núi, đào hầm và đào khoảng 20 km đường hầm trong lòng núi. Đường hầm các quý khách đang đi ở đây có độ dài 400 m, đại diện cho 20 km đường hầm ngầm dẫn vào tổ máy số 8, tức là vào cuối dòng đáy. Và đường hầm này có độ dốc dần. Công trình thủy điện Hòa Bình với công suất lắp đặt là 1.920 MW. Công suất của một tổ máy là 240 MW. Hiện giờ thủy điện Hòa Bình là công trình lớn thứ 2 của Đông Nam Á. Công trình đã cung cấp điện năng đi tất cả mọi miền của đất nước Việt Nam và xây đường dây 500 kV trải qua hơn 3 mặt cầu với hơn 1.000 cây số. Chúng ta đã đưa điện từ nhà máy thủy điện Hòa Bình vào tới Phú Lâm của thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy trên đỉnh núi chúng ta đang đi ở đây ạ. Hiện giờ trên đỉnh núi này đó là cột số 2 của đường dây siêu cao áp 500 kV Bắc Nam và chúng ta đã xây dựng. Vâng, thưa anh chị và các cháu, thì nhà máy Hòa Bình được xây dựng trên dòng sông Đà, và con sông Đà được bắt nguồn từ núi Ngụy Sơn của tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Sông Đà dài tới hơn 900 km, chảy qua Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và đổ về Hòa Bình. Sông Đà là con sông có chức năng thủy điện rất là lớn, thế nên trước đây con sông Đà lại là con sông rất là hung dữ với cái độ dốc của nó rất là cao. Và con người chúng ta đã chinh phục được dòng sông Đà này và xây dựng không những được một thủy điện, và chúng ta đã xây dựng được 3 công trình thủy điện lớn. Đó là thủy điện Lai Châu, thủy điện Sơn La, thủy điện Hòa Bình. Chúng ta đã xây dựng được 3 nấc thang thủy điện trên dòng sông Đà này. Lai Châu là nấc thang đầu tiên các chị nhé. Công suất của thủy điện Lai Châu là 1.200 MW. Sơn La là nấc thang thứ 2 với công suất 2.400 MW. Công trình có 6 tổ máy và đã được cách băng khánh thành vào cuối năm 2012. Thủy điện Hòa Bình là nấc thang thứ 3 trên dòng sông Đà và hiện giờ là công trình năng lượng thứ 2 của Đông Nam Á. Như vậy thì với nhà máy thủy điện Hòa Bình đây là một trong những công trình đầu mối thủy điện và cũng là công trình có tính kinh tế trọng điểm của đất nước Việt Nam chúng ta từ trước tới nay. Công trình có 4 nhiệm vụ và chức năng chính. Nhiệm vụ đầu tiên công trình đó là nhiệm vụ chống lũ. Đây là nhiệm vụ quan trọng nhất với công trình. Nhiệm vụ thứ 2 đó là nhiệm vụ sắp điện. Nhiệm vụ thứ 3 là hệ thống tưới tiêu, và nhiệm vụ thứ 4 đó là hệ thống giao thông thủy. Và mỗi năm thủy điện Hòa Bình đã cung cấp một sản lượng điện trung bình năm là 10 tỷ kWh điện và cung cấp cho tất cả 6 ban tỉnh thành của nước Việt Nam. Vậy chúng ta đã vào đến đâu rồi các quý khách nha. Đây chúng ta đã vào đến nơi khu của thủy điện này. Ồ, đây có rất là nhiều cái công trình chảy ra. Trên này là các cái tổ máy. Em mời các chị và các cháu nhé. Chúng ta di chuyển đến trên này nhưng mà chúng ta đứng ở khu vực này. Ồ, phải được đi chứ. Không được vào trong này à? Em mới có được vào trong này không?
có được vào xem nào. Cái cầu đường đây không này không được lên sàn để tụi em. Ở đây họ cấm cho phim chụp ảnh này. Ở đây thì nhà Cấm máy quay phim chụp ảnh. tổ máy số 1 đang bảo chữa cây trẻ cho nên là chúng ta đi máy 8. Đây tôi đến luôn vào cái này giúp em nhá. Đây ạ, chị ơi. Đây tổ máy số 8 này, tổ máy số 8 chạy âm âm. Trước mắt chúng ta đó là toàn bộ 8 tổ máy của công trình Điện Hòa Bình Thành phố nhé. Trong quan sát này, H1 tức là đầu sang phía bên kia là tổ máy số 1. Tiếp theo máy 2, máy 3, máy 4, máy 5 và trước mắt chúng ta là tổ máy số 8. Và 8 tổ máy này được thiết lập và xây dựng hoàn toàn trong lòng núi. Nó lắp đặt ở trong một khoang máy này có chiều dài là 260 m. Chiều cao bạn tính từ cái vòng ra máy phía trên xuống tiếp dưới đáy công trình này là còn 52 mét nữa. Dưới chân các quý khách là cả một cái tòa nhà cao khoảng 10 tầng. Các hệ thống các điện chỉ như Roto, Singapore, các xe công tác sẽ được lắp đặt hoàn toàn dưới lòng đất và dưới chân là chúng ta. Ở phía trên này các quý khách nhìn đó là phần chốt của máy ở phía trên. Mỗi một tổ máy này cao khoảng 33 mét, nặng là 2.110 tấn. Đường kính của mỗi tua bin rộng 5,6 mét. Do vậy chúng ta phải dùng hai cái cầu trục rất là lớn. Một cái cầu ở bên tổ máy số 1 và cái cầu ở cuối chân máy chúng ta nhìn thấy ạ. Mỗi một cầu này với sức nâng của nó là 350 tấn và hai cầu là 700 tấn. Nó sẽ di động theo cái đường dây để cầu thiết bị của máy lên khi chúng ta sửa chữa lại tôm. Song song với mỗi tua bin trong lòng núi thì bên tay phải chúng ta sau quả núi này là hồ chứa nước ở phía nhà máy ở phía trên. Mỗi một tổ máy sẽ có một đường hầm đi lên để dẫn nước vào với chiều dài đường ống là dài 260 m, đường kính 8 m. Lưu lượng nước đưa vào trong mỗi tua bin là 300 m3 nước trong một giây, bảo đảm cho vận tốc ngay của máy là 125 vòng trên 1 phút ạ. Thì các bạn phát nha, tổ máy nào đang vận hành thì cái trục của tua bin đang quay. Và thời gian này thì nhà máy chúng ta đang vận hành tất cả 8 tổ máy hết nhé. Đó, tổ máy đang vận hành hết ạ. Và sau khi vận hành xong, chúng ta đưa toàn bộ lượng nước của nhà máy đưa ra hạ du công trình để cung cấp nước tưới tiêu cho các đồng bằng bắc bộ phía dưới hạ lưu công trình. Theo đoàn chúng ta thì nhà máy Điện Hòa Bình sẽ làm việc và hoạt động theo nguyên lý là chúng ta sẽ lấy thủy năng biến thành cơ năng và biến thành điện năng. Cái điện phát ra tại động lực của máy phát thì mới đầu với điện áp rất là nhỏ, chỉ có 15,75 kV tại động cực thôi. Sau đó thì mỗi một tua bin sẽ có 3 máy biến áp để nâng điện áp từ 15,75 kV nâng điện áp lên 220 kV. Sau đó qua hệ thống thoát ngầm dẫn toàn bộ lượng điện này ra bên ngoài đưa lên trạm chuyển tiếp và cung cấp đi các tỉnh thành. Như vậy miền Bắc, miền Trung, miền Nam là chúng ta sẽ cung cấp điện năng đi tất cả các tỉnh đấy ạ. Như vậy thì nhà máy Điện Hòa Bình trước đây là công trình lớn nhất Đông Nam Á, chiếm tới khoảng 40% tổng sản lượng điện của toàn quốc. Hiện giờ thì công trình này đang đứng sau thủy điện Sơn La có vị khách nhé. Sơn La là công trình đầu nguồn nhưng xây dựng sau nhà máy Điện Hòa Bình. Công suất của Sơn La sẽ lớn hơn Hòa Bình khoảng 500 m. Nhưng mà thủy điện Sơn La thì chúng ta làm đầu tiên, các tổ máy xây dựng ở ngay bên ngoài cho nên là nó đơn giản hơn rất nhiều. Còn với Điện Hòa Bình thời điểm đó thì chính sách của Đảng, Nhà nước là muốn đưa vào trong lòng núi với tính chất an ninh, quốc phòng, chính trị và lâu dài. Đó là quy mô của nhà máy này rất là lớn các chị ạ. Chúng ta phải đào núi ngăn sông để xây dựng thủy điện và suốt quá trình 15 năm chúng ta mới hoàn tất được công trình. Đây là cái sự nỗ lực và cũng là cái thành quả to lớn của dân cả nước trong thời điểm lúc bấy giờ. Và sau đây thì em dành ít phút cho các anh chị và các cháu chụp ảnh nhá. Nếu mà đoàn chúng ta chụp một kiểu cả đoàn đi, chúng ta đứng ở đây thì chúng ta làm hai con hàng đi và chụp. Đây là người Nga đây, công trình này của Nga mà. Đấy.